tất cả các bạn nhỏ. Đố các bạn biết loài động vật nào thích ăn cà rốt? Đấy là bạn thỏ đúng không nào? Anh có một chiếc mặt nạ hình bạn thỏ. Cái mặt nạ của cô Hồng Anh có đẹp không? Các bạn có tò mò làm thế nào để cô Hồng Anh vẽ được chiếc mặt nạ như thế này không? Và bây giờ chúng ta sẽ đi vào các bước nhá.
Cô sẽ ra rất nhiều tập cách làm các mặt nạ. Các bạn like, đăng ký và chia sẻ để các bạn khác có những chiếc mặt nạ đẹp như của mình nha.